Mình bắt đầu chuyến đi mùa thu bằng 4 giờ chạy xe đến thành phố Traverse City. Sau một giấc ngủ ngon, sáng hôm sau mình men theo con đường trung tâm bán đảo Old Mission để đến với công viên Old Mission Point. Bán đảo Old Mission dài 20 dặm, chia đôi vịnh Grand Traverse nổi tiếng với những vườn hoa anh đào và những vườn nho. Ở đó có ngọn hải đăng lịch sử Mission Point được xây dựng vào năm 1870. Bao quanh ba mặt ngọn hải đăng là những con đường mòn trong rừng. Mặt còn lại, ngọn hải đăng nhìn ra vùng nước đầy đá từng nguy hiểm ở đầu phía bắc của vịnh Tây Grand Traverse. Trong những năm 1860, một con tàu lớn đã va vào một rạn san hô nông và chìm ngay trước nơi có ngọn hải đăng Mission Point hiện nay. Lúc này, Quốc hội đã dành 6.000 đô la Mỹ cho việc xây dựng ngọn hải đăng. Tuy nhiên, do nội chiến, mãi đến năm 1870 nó mới được hoàn thành. Ngọn hải đăng Mission Point được thắp sáng lần đầu tiên vào ngày 10 tháng 9 năm 1870. Từ năm 1870 đến năm 1933, trong 63 năm, ngọn hải đăng này đã giữ vững cho vùng nước ở cuối bán đảo Old Mission an toàn cho những người đi biển. Vào năm 1993, ngọn hải đăng đã ngừng hoạt động và sau đó được thay thế bằng đèn phao tự động ngoài khơi. Từ năm 2008, nó trở thành một bảo tàng. Ngọn hải đăng Mission Point là một trong 129 ngọn hải đăng hiện tại của Michigan. Michigan có nhiều ngọn hải đăng hơn bất kỳ tiểu bang nào khác, nhưng chỉ có khoảng 39 ngọn hải đăng ở Michigan mở cửa cho công chúng tham quan. Trong những năm 1933 đến năm 1948, ngọn hải đăng này bị bỏ không và bị phá hoại nghiêm trọng, nhưng không hiểu sao vẫn không bị thiêu rụi. Sau đó, 43 cư dân ở bán đảo Old Mission đã thực hiện quyên góp. Tổng cộng được hơn 1.900 đô la Mỹ để thị trấn mua ngọn hải đăng và khu đất lân cận. Kể từ đó, có người sống, chăm sóc và khôi phục ngọn hải đăng, và du khách có thể đến tham quan. Gần ngọn hải đăng là một căn nhà gỗ cổ điển được xây dựng năm 1854 và cuối cùng được khôi phục thành một bảo tàng nhỏ. Đi dưới những tán cây bắt đầu đổi màu, mình bước đến mặt nước sóng vỗ. Ngày hôm nay là một ngày âm u và lộng gió, nhưng vẫn có rất nhiều du khách tới đây. Lá ở đây chỉ vừa chuyển màu, nhưng khi mình đi bộ quanh con đường mòn thì thấy nhiều cây đã chuyển màu nhiều hơn. Có lẽ vài ngày tới, mình tiến xa hơn về phía bắc sẽ thấy nhiều màu rực rỡ hơn hôm nay.